Leader RM của BTS chỉ ghé ăn có tô mì, nhưng từ đó về sau, chỗ ăn ngồi đã không còn như xưa nữa. Nếu là fan BTS, thì khi đến du lịch Hàn Quốc, bên cạnh những điểm đến lịch sử, thắng cảnh thì bạn lại có thêm một nơi để ghé thăm rồi đấy. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó là chỗ mà RM, BTS từng đến ăn một tô mì lúa mì lạnh cách đây chỉ một ngày. Do có lịch trình ở Busan, RM của BTS đi ăn mì lạnh Mimi Aeon. Chuyện là mới đây, trong lúc ở Busan để tổ chức Fanmade, trưởng nhóm BTS là RM đã ghé một quán mì lúa mì Mimi Aeon, đặc sản Busan, bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Có vẻ như RM có tình cảm đặc biệt với các loại mì, bởi cũng có lần tràng trưởng nhóm tiết lộ rằng mình rất thích mì tương đen. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong thực tế, vào khoảng thời gian bị cấm ăn mì tương để giữ dáng, RM đã thèm đến mức xin đi vệ sinh rồi chạy đến hàng mì gần nhất, gắp cố vài đũa rồi chạy về. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dường như RM rất có duyên với các loại mì, tuy nhiên, có lẽ chuyện đó xảy ra khi RM và BTS hãy còn chưa nổi tiếng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Còn hiện tại, tràng trưởng nhóm chỉ đi ăn có mỗi tô mì Mimi Aeon thôi mà cũng làm nên huyền thoại. Vốn chuyện người nổi tiếng đi ăn ở quán nào đó rồi để lại chữ ký, chụp hình vốn cũng là chuyện hết sức bình thường thôi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng vấn đề ở chỗ, có lẽ do quá nổi tiếng nên sau khi RM ăn xong, chủ quán đã kiên quyết lấy chiếc bàn đó làm khu chụp ảnh kỷ niệm và không nhận khách vào ngồi ở bàn đó nữa. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỗ RM từng ngồi ăn giờ biến thành thắng cảnh. Nguồn: RM, BTS Việt Nam Fanpage. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. RM chỉ đi ăn có một tô mì, nhưng chỗ ăn ngồi từ đó về sau đã chẳng còn như xưa. Chiếc bàn mà trưởng nhóm BTS ngồi ăn hôm nào giờ đã trở thành photo zone, khiến nhiều fan dở khóc dở cười. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số còn so sánh có khác gì bún chả Obama không cơ chứ. Tuy nhiên có vẻ như chiêu này của chủ quán đã đúng, vì hiện tại, rất nhiều fan đã ghé thăm quán chỉ để chụp được tấm hình tại chiếc bàn nơi Kim Nam Yeon đã từng ngồi. Hiện tại, dù chưa xác định được danh tính của quán để các fan quốc tế có thể ghé thăm, nhưng các bạn có thể tìm hiểu một ít thông tin hay về món mì Mimi Aeon rất đặc biệt mà trưởng nhóm BTS đã thưởng thức nhé. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mimi Aeon là một món mì rất đặc biệt của người Hàn Quốc đấy. Mimi Aeon có thể nói là một trong số những món mì đặc biệt nhất Hàn Quốc, bởi thay vì làm từ bột lúa mạch như các loại mì khác thì nó được làm bằng bột lúa mì. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là một phiên bản mì lạnh độc đáo ở Busan mà hiếm nơi nào có. Hiện tại, ở Hàn Quốc đang vào độ mùa hè, và món mì lạnh thì là thức vô cùng phổ biến trong thời gian này, thế nên chẳng lạ gì khi trưởng nhóm BTS quyết định thưởng thức nó. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lịch sử của món mì này cũng lắm trong gai, vì nó được sinh ra vào cuộc chiến tranh Hàn Quốc những năm 1950. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời đó, người dân Busan không có đủ nguyên liệu để làm mì lạnh bằng lúa mạch do nhà cửa, ruộng vườn đã bị phá hủy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nên họ đành ứng biến bằng cách thay thế bột mì, tinh bột khoai lang và một số nguyên liệu khác. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trên khắp Hàn Quốc, chỉ có Busan là có món mì này, nên nếu muốn ó no thưởng thức thì chỉ có cách ghé thăm Busan thôi đấy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguồn: RM, BTS Việt Nam Fanpage.